Chào anh em. Lại là tôi, chuyên gia bóng đá của các bạn đây. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một trong những đội bóng vĩ đại nhất lịch sử Champions League. Trong nhiều năm qua, vô số đội bóng huyền thoại đã ghi dấu ấn tại đấu trường C1 danh giá. Nhưng có một cái tên đứng trên tất cả, một tượng đài của sự vĩ đại ở giải đấu này. Đó chính là Real Madrid. Họ đã thiết lập kỷ lục 14 lần lên ngôi vô địch Champions League. Trong số những chiến công đó, Real Madrid dưới triều đại của Zinedine Zidane, từ mùa giải 2015-2016 đến 2017-18, đã trở thành một thế lực không thể cản phá, đội bóng vĩ đại nhất trong kỷ nguyên thống trị của giải đấu. Họ chính là những người đầu tiên phá vỡ lời nguyền, bảo vệ thành công chức vô địch Champions League tới 3 lần liên tiếp. Vậy, bí mật của Zidane là gì? Điều gì đã tạo nên một Real Madrid hùng mạnh đến thế? Trong video này, chúng ta sẽ cùng vén màn bí ẩn đó. Sơ đồ chiến thuật và cách vận hành của Zidane. Trong 2 mùa giải đầu tiên chèo lái con thuyền Real Madrid, Zidane thường bố trí đội hình theo sơ đồ 4-3-3. Tuy nhiên, ở mùa giải cuối cùng, do Gareth Bale liên tục vật lộn với chấn thương cùng những điều chỉnh chiến thuật khác, ông đã quyết đoán chuyển sang sơ đồ 4-4-2 kim cương ở hàng tiền vệ. Bây giờ, hãy cùng đào sâu vào tư duy chiến thuật của Giroud nhé. Khi chạm trán với phần lớn đối thủ, Real Madrid của Zidane luôn là đội chiếm thế thượng phong. Xuyên suốt cả 3 mùa giải hoàng kim đó, tỷ lệ kiểm soát bóng trung bình của họ luôn vượt ngưỡng 50%. Thủ thành Keylor Navas thường ưu tiên phát triển bóng bằng những đường chuyền ngắn. Mặc dù cả hai trung vệ đều có khả năng chơi chân tốt, nhưng Sergio Ramos rõ ràng nhỉnh hơn Varane ở khoản xử lý và phân phối bóng. Cả Dani Carvajal và Marcelo, đôi cánh hậu vệ trứ danh, đều sở hữu thiên hướng tấn công cực kỳ mạnh mẽ. Vì vậy, họ có xu hướng dâng cao từ rất sớm, mang lại sự đa dạng trong các phương án triển khai bóng của kền trắng. Một trong những thay đổi mang tính bước ngoặt của Zidane là việc tin dùng Casemiro ở vị trí tiền vệ phòng ngự, thay vì Xabi Alonso dưới thời Ancelotti. Casemiro làm khá tốt nhiệm vụ luân chuyển bóng cho các đồng đội kỹ thuật hơn, nhưng rõ ràng, kỹ năng xử lý bóng của anh không thể sánh bằng sự tinh tế của Alonso. Nhận thấy điều này, các đối thủ bắt đầu coi Casemiro là điểm kích hoạt để pressing, buộc anh phải chuyền về, làm giảm nhịp độ tấn công của Real. Zidane đã không ngồi yên. Ông điều chỉnh bằng cách sử dụng bộ đôi tiền vệ trụ trong khâu xây dựng lối chơi. Luka Modric sẽ lùi sâu, kéo theo Toni Kroos di chuyển sang khu vực hậu vệ trái, tạo điều kiện cho Marcelo dâng cao sớm hơn. Điều này, vô hình trung, lại giúp Cristiano Ronaldo có thể thoải mái bó vào trung lộ, hoạt động như một tiền đạo thực thụ. Đến mùa giải mà Real Madrid vận hành với hàng tiền vệ kim cương, họ còn có một cơ chế triển khai bóng khác. Casemiro sẽ lùi về chơi giữa hai trung vệ, khi đó Kroos và Modric hợp thành cặp tiền vệ trung tâm, còn Isco chơi cao hơn như một số 10. Hoặc họ có thể tạo thành một hàng tiền vệ 3 người truyền thống, giúp Real sở hữu 3 chân truyền thượng hạng để nhanh chóng đưa bóng lên phía trên. Việc hàng thủ có 3 người cũng đồng nghĩa với việc các hậu vệ biên có thể dâng cao sớm hơn để tạo độ rộng cho đội hình, bởi hai tiền đạo phía trên chơi tương đối bó vào trung lộ. Thực ra, ở các mùa giải trước, Casemiro cũng có thể lùi sâu, nhưng điều này thường khiến tuyến giữa của Real chỉ còn 2 người, dễ bị đối phương áp đảo và phong tỏa. Vì thế, đôi khi chúng ta cũng thấy các hậu vệ biên nhận bóng ở sát đường biên rồi dùng kỹ thuật cá nhân để đột phá. Triết lý tấn công đơn giản mà hiệu quả. Ở 1/3 sân đối phương, triết lý tấn công của Real Madrid dưới thời Zidane là sự đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả. Càng về sau, qua 3 mùa giải, họ càng giảm thiểu các pha tấn công trung lộ. Lý do là bởi họ sở hữu Bale, Benzema và Ronaldo, 3 hung thần ở trên không. Vì vậy, việc tạo ra các cơ hội tạt bóng từ hai biên trở thành một miếng đánh chủ đạo và cực kỳ quan trọng. Họ thường chủ động tạo lợi thế quân số ở một bên cánh, trong khi cầu thủ chạy cánh ở phía đối diện sẽ bó vào trung lộ để thu hút hậu vệ biên của đối thủ. Karim Benzema có xu hướng lùi sâu hơn về phía có bóng để kéo theo sự chú ý của các hậu vệ đối phương. Khi đó, tiền vệ biên ở cánh đó sẽ trở thành nhân tố then chốt. Ví dụ, khi Real dồn ép bên cánh trái, nếu Kroos có bóng, anh sẽ dễ dàng tung một đường chuyền dài đổi cánh cho Carvajal đang băng lên ở biên phải. Tương tự, nếu Modric có bóng bên phải, một đường chuyền cho Marcelo ở cánh đối diện là điều thường thấy. Sau đó, bộ ba tấn công sẽ tìm cách xâm nhập vòng cấm để đón những quả tạt để chết người từ các hậu vệ biên, mà phải nói rằng, chất lượng tạt bóng của Carvajal và Marcelo là không thể xem thường. Họ đã đóng góp tổng cộng 15 pha kiến tạo trong 3 mùa giải đó. Khi chuyển sang sơ đồ tiền vệ kim cương, các nguyên tắc tấn công vẫn được giữ nguyên. Chỉ khác là, lúc này Isco sẽ thay thế Benzema trong vai trò di chuyển động để tạo lợi thế quân số, và anh chàng này đặc biệt ưa thích hoạt động ở hành lang cánh trái. Thống kê cho thấy, trong mùa giải đó, có tới 46% các đợt tấn công của Real Madrid đến từ cánh trái, con số cao nhất so với 2 mùa giải trước đó. Điều này càng tạo điều kiện cho những pha chuyển hướng tấn công sang cánh đối diện và những tình huống xâm nhập vòng cấm của hai tiền đạo, thường được hỗ trợ bởi các pha băng lên từ tuyến 2 của các tiền vệ. Và tất nhiên, khi nói về sức mạnh tấn công hủy diệt của Real Madrid, không thể không nhắc đến Cristiano Ronaldo. Một trong những cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử bóng đá thế giới, CR7 luôn biết cách lên tiếng ở những thời khắc quan trọng nhất. Anh ghi 16 bàn, kiến tạo 4 lần ở mùa 2015-2016, 12 bàn, 5 kiến tạo ở mùa 2016-2017 và 15 bàn, 3 kiến tạo ở mùa 2017-2018. Đáng kinh ngạc hơn,
Ở mùa giải 2016-2017, 10 trong số 12 pha lập công của anh tại Champions League đến ở vòng đấu loại trực tiếp, bao gồm 5 bàn vào lưới Bayern Munich, 3 bàn vào lưới Atletico Madrid và cú đúp trong trận chung kết với Juventus. Khả năng phòng ngự và chuyển đổi trạng thái. Giờ hãy chuyển sang khía cạnh phòng ngự của Real Madrid. Khi mất bóng, vị trí của các cầu thủ Real gần như hoàn hảo để thực hiện phản pressing, Gegenpress, và họ thường xuyên giành lại được bóng ngay bên phần sân đối phương. Tuy nhiên, do các hậu vệ biên thường xuyên dâng cao, kỷ luật chiến thuật của Kroos và Modric lại càng trở nên tối quan trọng. Mặc dù cả hai đều từng chơi ở vị trí số 10 ở khi còn trẻ, nhưng họ không hề phàn nàn mà sẵn sàng đảm nhận vai trò lùi sâu hơn. Khi bóng còn ở nửa sân đối phương, họ luôn trong tư thế sẵn sàng di chuyển theo chiều ngang để bẻ gãy ý đồ phản công của đối thủ, trong khi Casemiro án ngữ phía sau như một tấm lá chắn. Nhưng nếu Real không thể đoạt lại bóng ở tuyến trên, họ sẽ nhanh chóng lùi về tạo thành khối đội hình 4-1-4-1. Mặc dù vậy, trên thực tế, Ronaldo có xu hướng giữ vị trí cao hơn ở trung lộ, nên đôi khi, sơ đồ này trông giống một biến thể 4-4-2 không cân bằng hơn. Khi đội chuyển sang chơi với hàng tiền vệ kim cương, do không có cầu thủ chạy cánh thuần túy, Benzema thường phải lùi về trám vào vị trí bên cánh trái, vốn là khu vực phòng ngự của Ronaldo, trong khi Isco sẽ đảm nhận cánh đối diện. Modric và Kroos tạo thành lớp phòng ngự thứ hai, còn Casemiro di chuyển ngang ngay phía sau họ, sẵn sàng dập tắt mọi nguy cơ tấn công. Nhìn chung, những pha phản công của Real Madrid là thứ vũ khí cực kỳ lợi hại. Ronaldo thường xuyên lẻn vào khoảng trống phía sau lưng hậu vệ biên đối phương, trong khi Benzema lùi sâu hơn để nhận bóng và làm tường. Gareth Bale, với tốc độ kinh hoàng, có thể thực hiện những pha dốc bóng từ phần sân nhà, xé gió vượt qua hậu vệ biên rồi tung ra những cú dứt điểm uy lực. Sự hài hòa và bản lĩnh của nhà vô địch. Một yếu tố cực kỳ quan trọng khác làm nên thành công của Real Madrid chính là bầu không khí đoàn kết, hài hòa mà Zidane đã dày công xây dựng. Nó giúp các ngôi sao của đội bóng luôn cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc và từ đó cống hiến những gì tốt nhất trên sân cỏ. Nhiều người đã chỉ trích Zidane là một huấn luyện viên hạn chế về mặt chiến thuật, thậm chí cho rằng ông chỉ gặp may. Nhưng sự thật là, chính khả năng thích ứng chiến thuật tài tình, kết hợp với tinh thần đồng đội và bản lĩnh thép đã tạo nên một Real Madrid thống trị tuyệt đối trong lịch sử Champions League. Đó là những phân tích của tôi về Real Madrid của Zidane. Anh em thấy sao? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé! Đừng quên like, share và subscribe kênh để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo.